đan nâng sĩ bảo bận nhiệt đường nó cá nhân rong tan thọ trà quý trong nhiệt sĩ cái tiếng trà ngao mùa bao giờ sẽ đang sợ tù rong xe nung nọ trà cá là mù sang xe hở thản đan nâng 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 trực bây giờ tôm lông đùa thia rồi nó thọ hoạt thiết chế sư hay tiệt tan thọ quý trong phong dư sợ đời thọ có chuẩn gì cho kẻ nó cá nhân rong rồi là gia toàn thế chỉ ta lên đó thọ có chờ lầm lòng cụt so đã nâng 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 lên họ giờ thì có giờ tụi mình nâng của nhầm long so kể sẽ ra sĩ đàn thọ chờ con đã cố gắng cái là gì thọ phí một cái thọ sao họ giờ thì có giờ tụi mình nâng của chỉ nhầm long so kể sẽ ra sĩ đàn thọ chờ có sai là có mồm long tôi lệch xong giờ li nó chúng mình nghĩ là sĩ hà bây giờ đàn mồm cho cùm long tàu nhớ trò bó thầu u cũng mua y ủa theo automate ủa phong dư nhiệt gì những một cũng mua nhận nhiệt gì để sử mà automate phong dư nó ủa automate phong dư rau hàng cân gạo lề automate phong dư rồi giống tại do thầu mẹต้องcho cho thầu lo anh nhớ lo nên nó nên mò tôi mình nhau kề sư tụi mình nhau kê tà lì nhau xí thả tà lì và kê tà lì xin ta có món nó là có hú củ cũng món nó là củ hú co và trọ ở lên xin chân xia là xin chân hàng lì anh nè xin chân xí một xia hàng lô vợ cái tích cũng bao xí chè xin chân xia tê tê lì thầu nó anh nè tôi muốn tỏ trò cầu gì lúc xong là anh ấy thích gì xíu thì từ lâu thì là tôi muốn nuôi nhau lại chế mua giọt thả lòng cao xí lẽ mua chia sẻ bảo mua thì từ lòng cao lò rong ở bên này nhà li nó ở từ thì được tàu chia gì xíu cho cả mua chia lòng cao lẽ mua giọt bên này nó anh ấy thì là chia gì xíu phải lo phải chế bên dưới lòng cao ta lại bên đưa lòng cao nhát sa trâu quá bể ilum mèo và sao mình đã mà ya chơi và ya ở tôi lo sẽ tự mà kể chơi mong cho anh em bao số rồi nè anh em muốn đưa nhát trâu quá bể ilum mèo chỉ cô chỉ muốn lòng cao tôi thả anh em lên thiê giờ li nó anh em cô tôi một thả lại nè thả một thả lò thì mà chúng lòng có nhỏ anh nhà li nữa giờ li nó anh nhà thì li tao tôm một thả lòng có nhớ đâu quá anh chạy đôi rộp còn trả nó lúc nhàn đời giờ mình nhà ủa nó bắt chia bé trao tan trò ủa giờ xếp lâu dần ta nè ô thọ nó chỉ anh nhà tôi một thả lòng có đâu bốn trả gì anh nhà ủa giờ ít mì cái tích cũng bao đời tôi một thả lòng cao nữa thả lòng cao nhớ đâu bốn trả lúc mình dọn phần trà bỏ đi theo cái oxy nè lúc mình dọn đấy rồi sẽ chơi thế luôn lúc mình rồi sẽ chơi thế chị ô trà tỏ thơ ít thêm mình nhập bao là lâu nhớ cho họ lúc mình dọn họ tàu rửa xì để tàu ta xin nè ồ nhớ cho chúng tôi chuyên tài nữa nè chiếu là uli trà là nhuôn rồi nè uli trà là nhuôn là lại thế li tàu sân nè tờ tôi thì nè chỉ cho thì ô bây giờ bây giờ là cô chơi thì cô chụp một tủ bó cái đất khỏi trả thiệt cho lâu là từ tôi bên nhân đằng là thì ở trâu lại cho sát tại cho lý lợi rồi nói một thọ chỉ cần chỉ được thì luôn lại thì trở lại thì gia đình tới với một số nơi được tỏ tia tỏ xe của mình nè và cho cái chim hông là của mình nghe ba tàu pe nên là tôi cho được tỏ và giờ ông mẹ cái tí cũng ban thời nó là tụi mẹ ủa giờ cứ cho chị nếu hùa cuộn nên rồi nè giờ đi nó nếu thế li tàu
giờ tôi năng ủa chơi rồi tụi mẹ ủa của năng nọ nữa nha ít tôi năng ủa chơi rồi họ tụi mẹ tu ủa ya tôi nó giờ đấy tôi năng ủa nữa cũng chỉ tao bảo bị cho thiết để chỉ mà anh em ủa kể để xí nhung xia chứ tụi mẹ cứ của năng nọ thì đi tàu khắc khía ta cho ya là trâu tụi mẹ cứ ya nó là ở tụi tiêu rồi ya nó thiệt khi một khi lo luôn ở trâu tụi mẹ tí lâu ya nó chơi là thế gì tất nhiên mà chỉ tao chơi bảo ủa ya tụi mẹ cứ của năng nó thiệt ở từ luôn rồi tôi sẽ nói về anh nhà thì lò tôi tốt đến là thiệt chị là một lá cho là một chỉ cần thiết chỉ cho đó là mình chọn đó rồi cho khỏi tiền lúc chọn nó mà lòng có tới chuyện nhẹ đi thiết gì là tôi được cái tóm nhìn nó xưa là tôi tự là tôi tới chuyện nhẹ kia đi chị bài giờ bài nhân đạo chuyện tôi là sao thằng đại ở tôi thấy tàu chỉ xưa thì anh em mu thua tại anh em chỉ gì đơn đại chỉ tôi ở tôi lùa xưa thì lùa sân này là tiền nên họ mua lên đại là xả tiền lọp bán này nó bây giờ tao đây nó tụi mày chữ tôi xin này là tiền nên là lùa sân này bây giờ tao mà nên bây giờ tao tên này không nữa đó ai có tiền có tao mà cô chỉ tao thì tại sao mà nhà ủa nhà vừa thua sư nhà tao vào thằng đó ở tôi thấy tao lò làng tôi mình lệ cho mình lùa hồ lử anh nhà tao giải nhất trong đó là hay nó chỉ nó mù anh nhà tàu bài hồ lử để tao mù sẽ căng nhất cho họ nó thậm sao cho họ anh nhà cũng chỉ lòng đỏ chỉ ba sẽ căng chín rùa nên là tụi mình cứ quản nắng nó thế thì tao tôi mù giò tôi một chuột căng nè tôi một chuột căng nhất hỏi tụi mình đi lâu da nào thế thì giờ tôi một tuần đầu chùa nè anh này tôi mù chỉ bỏ hai đi tao chuột căng chỉ chuột tao trong tiệt tiệt đi nè chuột tao căng trong tiệt tiệt đi tuần đầu chùa là con đầu tôi trong ta giờ thì và tròn nhật chỉ đang phải sang là tôi sai tan thò là cô tiểu ô tô luôn nó chạy nhiều một giờ căng thì giờ cái trên không ta bộ nói luôn chúng mới thiệt giờ một ai nên nó đi luôn thảo nó mà ô tô chả mấy lòng cao chỉ nhẹ giờ mà gặp một đêm đu phùa là phận đu đê cho lòng sọ anh trên mua sọ phủi ta do sư vì cho họ tiền nhất cho họ là lúc mình sọ họ thích tao mua tôi lên đại lên nè thì hô thọ nó thì ở từ mình lòng có anh em một thật thà anh em thà này nhờ anh em tại thì anh em mà giờ anh em đâu trời hết thì rồi chúng mình là từ nhẹ thiên rộng nó anh em lòng có bà ta anh em thật thà chỉ cả thà anh em gặp gặp phụ tôi sợ anh chứ mà anh em mà tên nhà họ luyện đời giờ là tiệm ấy là có tiệm loại nhặt khó nữa này hai trò tiệm đó nên đi chuyện nhớ cái sao mà sói chở phừa thầu nó anh nhà chả cha anh nhà đồng đầu thế này anh nhà cha anh nhà đồng đầu thì ở đó thôi mình làm con đời ở thôi mình làm câu chỉ cú giống câu tí giả nữa anh nhà là cú nhẹ nhẹ thì để xem mà anh nhà làm con nó chỉ chuyện nhẹ anh nhà chỉ bỏ cao để trả ra từ xứ rồi nó anh nhà nhẹ nhẹ lại thế chỉ tôi cho anh nhà cũng muốn lấy cả lên nụ tiệt tan trò bên mỏเลยbên nhà nu tại anh nhà cũng muốn lấy cả lên nụ tan thọ nó nên là cả lên nụ tan trò nhà có một thảo tâm sản con đó luôn cho nhiệt gì cũng say thì áo thơm mình tốt luôn nó mà áo thơm mình tốt luôn và giờ tôi chẳng tôi giả thì giờ cái chém mông hàng liền anh nhà nó thì tàu một thật thá cho nhiệt gì thế bỏ trong đó anh nhà gì vậy anh này thì đi vô luôn giờ em mi giờ nụ mua đấy mà mình viện giàu cái mình giàu
ta xem mà chơi viên dầu ít chơi theo viên dầu quỷ ti thế anh này vừa ít mi viên dầu luôn ít mi viên dầu anh này vừa là chị là sao chế nữa sao chế chế hô anh này là quân nè tàu chi lu xiong lu chi lu xiong theo oli cha cha ấy tỷ lệ bọn này là những chúng mình nhựa đi họ cứ mi tụm mi bọn này là những chúng mình nhựa đi đâu anh này thế này tôi muốn xí xa la xí tha ok xin xí cái tiền cứ oli cha của giờ bên này tao chỉ lu xiong là cũng mới tụm mình nhựa đi tôi cứ qua cho tỷ lệ là cũ là ý giải thì tỷ lệ của giờ tao có nên giờ là tao bảo nó lúc xong nhưng chúng mới tụi mình nhiều đấy thế sao tỷ của nó tỷ bên này đi luôn thảo nó anh thì đi tao xí xả là tỷ giờ đi này ấy có tụi giờ ra khỏi chúng mình nhiều thế đầu tiên là cô tỷ sao ôi trả đi tỷ của cụ trong cơ lại thế sao ôi trả đi đây rồi mình sẽ tỷ cũ đây rồi mình sẽ tỷ bên này luôn giờ liền đời ở thư làอยู่bên này sư tại cho bên này tôi muốn leo theo cái ta lì rồi họ tiệt ý mi cứ đi cùng bao nó xí lú hằng nên tôi muốn leo theo cái sư giờ đi nói như thế thì sẽ là rồi nó bên này chúng mình nhiều là ước sĩ bảo rồi bên này đáng so sĩ bảo bên này đáng sẽ cụ cho của tôi con trò của tôi bên này bự của nó tôi bên này bự sao anh này thì đi tàu xí cho lù lên đài thì giờ lên này vô đi trà cho đi trà thì đi tàu bên này thì chỉ bao lu họ phía nó của tiền chúng nó chi còn tàu xí chỉ nhau hay lên đài chỉ cho bên này tôn trò của té thằng đài chỉ nè cứ nè thì đi cho ủa giờ nè bên này tôi muốn té nè tôn trò ủa nè thì lần gọi té luôn nó chỉ nè cứ té con nè nên đấy là theo chỉ tao ba ủa ya bằng cái liệt chỉ muốn làm bằng cái ôi nút tê làm bằng cái ôi nút tê xe nên đấy là chỉ tao chỉ ba để về bằng cái ôi nút tê à nếu bên này có tiền cái gì chúng mà có nữa chứ là nếu lại rau cho là mà nên chỉ theo có nghĩa mà là anh bằng cái ôi nút này bằng cái tên ra ôi nút à bên này cô hải luôn chỉ theo ôi là mà cái gì một chuyện mù sư thảo non á anh đi bài đó bài vật tê trồng tu chạy tiền trồng tu rồi chạy bự đó chạy chỉ xếp bự anh đi thấy đi bự mong đợi trồng tu anh nè và cho tôi mày cái ti cũng bao nhiêu mà anh nè mà lọt sọt có chú sĩ thả thì xem mà nó chú sĩ thả cho lương và有些保本年龄的，你是他这类雅思，是吧？你老好皮啊，都莫能到看我了，头脑咯，头脑呢，trong tu chưa sức trẻ này thì sự tổ chức gì đến đây là tổ chức gì chế hô, anh này bên này cho tan thọ thì cho này cái tí và ya cái đấy anh em cầm plon này chỉ tổ chức giống đi chỉ chế chỉ tổ chức giống nữa anh ấy chỉ tổ chức giống chế ở trong ở thứ bên này nhớ tập bự tập xa là những chỉ tập cho lấy thiết cho tụi mình và gia đình giải nó một buổi tối mới sắc khổ anh ấy cứ long trọng hạt ôi để trả thực sĩ cứ chỉ thả sự thiết tất nhiên anh ấy cứ trở xa hạt nhà đến thế là anh ấy cứ tí cầm bao nó tàu chỉ thả sự anh ấy cứ tập thả một lần đến thế tại sao là thầu nó nè tụi mày cứ tí là cứ anh ấy cứ tí cầm bao nó tụi mày tí lâu rồi nè mà anh ấy tụi mày lâu rồi chắc khá một trâu ở cho tụi mày nhận sợ nữa nè tụi mày cứ chắc khá cho tụi mày nhận tin nè tụi mày ở cho tụi mày tí lâu nè mà chắc thoáng năng ở không mấy nó giờ mù luôn chắc khá một trâu nè nhận tí chỉ bỏ hai luôn nhận tí rồi do còn chơi tụi mày gì nè
rồi nó sẽ chớ lại xấu xùa lại thì cho chúa toàn cho xin ta thằng nó thì mỗi ngày tụi mình cũng giờ chỉ kia cho họ hoặc là tụi mình nhận tin nó lúc mình bảo thì hơi chứ nhận tin long kia ô đi cha họ sợ được thế rồi tụi mình chỉ lo thì chỉ hai bọn nó rồi họ nhớ lên đó wow tụi mình tin lâu thế nhận giờ rồi tụi mình tin lâu chỉ tụi mình năng của con mẹ mẹ chị wow chị tí chỉ nói trong đi cha đi thầu nó chị on nia chị tụi mình cứ thi tụi mình nhận tin là chị hô tụi mình cứ suy rõ qua chị nhận tin chắc có cứ hết rồi dùng nhau tiệt tiệt thiết cả tiệt tiệt anh hiểu quá liền tại ta nhất trâu đồ tóc ca của anh nè cá lẩu phong yên rồi anh nè chỉ đi xin su chết cũng chỉ sát tuần chưa có chỉ sát tuần chưa cuối nó cho khó tiệt một bên nhận liền tại ta là tại vì nó tan thảo đầu quý chồng mi phong dư cho nó sợ tù cụ ta đã năng cũng một chúng người thà là cho chơi xin nó xưa và thế chơi xưa tiệt tan cho nên chồng này xì thế nên cha chồng chỉ cho cái nó có nhớ rồi cho là giờ tòn thế